Xin mời tất cả quý cô bác anh chị em cùng nhau đứng dậy. Chúng ta cùng nhau thờ vượng trong chủ ngày là ngày hôm nay. Chúng cháu cảm thấy rất là vui mừng khi mà hội thánh, khi mà cháu rất lâu rồi quay lại thì nhóm rất là đông, và cô chú anh chị em rất là yêu mến Chúa. Thực sự cháu rất cảm động vì điều đó. Và thì lần này chúng ta sẽ cùng nhau thờ phượng Chúa, hát ngợi khen Chúa thì lần này ạ. Hướng về Ngài, tập trung về Ngài. Hallelujah, Hallelujah. Tôi muốn hỏi anh chị em một chút. Trong số anh chị em ở đây, anh chị em hình dung một cái anh chị biết cái bật không nhỉ? Hình dung nhiều một cái bật mà to to này, có thể là số lưng hay là ở vị trí lưng, cái bớt quai bị
cho bay cái đến không? Ok, được rồi, nếu mà ngại thì tí sẽ đến gặp riêng tôi, không sao, nếu mà ngại. Hallelujah. Chúng con cảm ơn Ngài, chúng con dâng thời gian còn lại trong tay Chúa. Nguyện lời của Chúa trong buổi chiều hôm nay khích lệ chúng con, sức giàu, Ngài sức giàu qua lời của Ngài, ban phước cho mỗi chúng con. Chúng con ngợi khen Chúa, chúng con cầu nguyện nhân danh của Chúa Giêsu Christ. Amen. Chúng mình ngồi xuống, chúng hai chúc phúc cho người bên cạnh nhé. Xin gửi lời chào đến thầy anh chị em nhé. Rất là cảm ơn Chúa vì rất là ngạc nhiên hôm nay đến đây để thấy có rất nhiều những bạn thanh niên ở trên Hà Nội. Tôi cũng rất là bất ngờ. Anh nhận theo lịch của tôi thì tuần sau tôi mới về cơ, thay đổi một chút để tuần sau có lịch công tác. Và tôi rất là bất ngờ. Thực ra hôm qua tôi cũng đã biết thông tin rồi nhưng mà không nghĩ là đông người như thế này. Tôi nghĩ chắc là người. Nhưng mà hôm nay anh chị em đến để còn thờ phượng, dẫn hát, chia sẻ, dâng hiến. Tôi vừa chụp ảnh tôi đăng lên các mục sư rồi. Và đây điểm nhóm tôi hữu, thì giao lên cho tôi hữu nhé. Nhưng mà trong tôi nhận thấy là trong những người mà dẫn thờ phượng thì có một người ở Nam Định mà chẳng thấy chịu về Nam Định gì cả. Anh chị em nhỉ, tôi thắc mắc một chút. Anh chị em có thấy thắc mắc không? Đó. Người Nam Định phải về phục vụ Nam Định với anh chị em. Nhưng mà tôi tin rằng sẽ có thời gian sắp tới người chị em sẽ về Nam Định, phục vụ Nam Định. Amen. Amen. Và chúng ta cùng nhau đến nghe lời Chúa nhé. Người Nam Định về phục vụ Nam Định, giải Nam Định về phục vụ Nam Định. Chúa đang thăm viếng mảnh đất Nam Định. Chúa đang thăm viếng một thánh lợi sống. Thực sự đó, ở trên Hà Nội tôi không biết những điểm nhóm nào, những khu vực nào. Nhưng tôi được nghe nói hôm qua Chúa thăm viếng ở trên điểm nhóm 48 tôi hữu rất là mạnh mẽ khi một số lượng Đức Phê giảng hôm qua tôi đến được. Nhưng mà có một cái điều gì đó rất là mạnh mẽ, sự hiện diện của Chúa khiến rất nhiều bạn trẻ ở đó được gặp với Chúa cái cá nhân. Họ thờ phượng đến 10 rưỡi, trong khi đó 10 giờ cái tòa nhà nó đóng cửa đuổi hết mọi người ra ngoài rồi, nhưng mọi người vẫn muốn thờ phượng Chúa đến 10 rưỡi, chứng tỏ có điều gì đó rất đặc biệt của anh chị em, cực kỳ đặc biệt. Tôi tin Chúa đang hành động trên hội thánh của chúng ta. Anh chị em phải biết rằng là tôi cũng đọc không phải là quá nhiều sách, nhưng mà những sách mà tôi đọc ấy, thường là những sách đặc biệt về ân tứ. Và nổi trội thì có hai nhân vật trong lịch sử của hội thánh ấy. Trong lịch sử của Phấn Hưng ấy thì có hai nhân vật, một người là bà tổ phong trào Phấn Hưng Vũ Tuần, anh Treo hiểu nhé, người sáng lập mà người mang đến một phong trào ân tứ Vũ Tuần rất là mạnh. Tên của bà là Mariette. Bà là một người nữ rất là nhỏ bé thôi nhưng mà cực kỳ quyền năng. Người thứ hai là Evan Roberts, mang đến sự phấn hưng tại xứ Wales. Tôi cũng đọc nhiều những con người khác, nhưng hai con người này tôi rất để ý. Bởi vì anh chị em ý điều này nhé, cái điều mà tôi đang chia sẻ này, nếu mà anh chị em nắm bắt được trong cái thời điểm này, tôi tin chắc anh chị em sẽ đọc được. Bởi vì tôi đã đọc nhưng mà tôi chưa từng trải nghiệm, như gần đây tôi trải nghiệm. Bởi vì cái sự trải nghiệm này ấy, nó mang đến sự phấn hưng rất lớn trong thời của Mariette hay là Evan Roberts. Khi còn trẻ ấy, Evan Roberts đã từng cầu nguyện xin Chúa hành động và cứu cả xứ Wales. Trong một ngày ông cầu nguyện ấy, thì có một cái bàn tay từ trên mặt trăng. Ông đang cầu nguyện buổi tối thì một cái bàn tay từ trên mặt trăng này, từ trên mặt trăng thò xuống dưới xứ Wales và chúc phúc cho cả xứ Wales. Và chính cái buổi cầu nguyện đó, Chúa nói là Chúa sẽ sức giàu cho Evan Roberts để mang đến sự phấn hưng rất lớn. Nếu anh chị em sẽ đọc lịch sử, trong vòng 6 tháng tất cả các nhà tù tại xứ Wales đóng cửa. 6 tháng nhá, tất cả các nhà hàng, quán bar, cái mại dâm đóng cửa hết. Ca đoàn đa phần là công an. Anh chị em nếu có thể search trên Google thì có thể thấy rõ ràng một cái sự phấn hưng rất lớn. Nghĩa là những cái con vật mà nó làm ở trong gọi là người ta khai thác than ấy, ở trong hầm mỏ ấy,
Như con vật hồi xưa khi mà Chúa chưa thăm viếng ấy, phải hét lên những cái tiếng rất là bậy thì con vật nó mới đi. Nhưng bây giờ người chủ của con ngựa đấy nói rằng cái con ngựa xấu xí này có đi không thì nó không đi. Xin lỗi, khi người ta nói là cái con ngựa yêu này mày đi thì nó không đi nữa, phải nói là con ngựa xấu xí này đi thì nó mới đi. Bởi vì trước đó người ta quen cái gì lấy những cái lời rủa xả con ngựa, nhưng bây giờ người ta không còn rủa xả ngựa nữa. Người ta nói là ngựa yêu ơi, hãy đi ra thì nó không nghe nữa, bởi vì nó quen nghe những lời rủa xả. Đến nỗi như vậy mà anh chị em, trong vòng 6 tháng khoảng gần 5 triệu người ở cái vùng đó được ảnh hưởng bởi một con người là Evangelos. Nhưng mà hãy nghe nhé, những buổi truyền giảng của ông ấy, từ 8 giờ tối cho đến 4 giờ sáng người ta không muốn về. Anh chị em có bao giờ dự những buổi cầu nguyện từ 8 giờ tối đến 4 giờ sáng không? Mệt. Khi nào người ta nói rằng ông Evangelos ơi, ban tổ chức nói là ông đã mệt chưa? Ông cầu nguyện cho hàng chục nghìn người, ông nói tôi mệt lắm rồi, và chúng ta nghỉ như để mai chúng ta lại tiếp. 6 tháng này người ta cầu nguyện đến nỗi người ta phải đưa ông đi ra khỏi xung quanh, không thì ông đi chết mất. Bởi vì có quá nhiều người được chữa lành. Những buổi nhóm của ông ấy, anh chị biết điều gì không? Người ta bắt bớ, người ta không tin ấy, người ta chưa ước cái mục giảng này thì ngã vào trong dưới này, không phải cầu nguyện. Ở trong tình trạng gì? Xuất thần. Tôi chỉ chia sẻ điều này ở đây thôi nhá. Trên kia tôi không chia sẻ đâu. Cái chính em chọn thì tỏi chị em rất phước. Trên kia chưa được nghe đâu. Maria Esther, một buổi nhóm của bà có 15 bác sĩ, là một trong những bác sĩ tâm lý nhất thế giới, bậc nhất thế giới, đến để tìm xem kẽ hở. Tại sao cái buổi nhóm của bà người ta lại cũng ngã lăn ra? Một trong những bác sĩ đó, một bác sĩ nổi tiếng nhất châu Âu thời đó, khi ông đứng trước mặt, đứng trước mục giảng, ông ngã lăn ra và Chúa cất đi để cho ông xuất thần trong khoảng 3 tiếng đồng hồ. Và khi ông quay lại trạng thái bình thường, ông nói rằng Chúa Giêsu đưa ông lên thiên đàng địa ngục và cho ông sự lựa chọn này. Sao mới bắt cớ ta? Như ông nói, như Chúa Giêsu nói với Saul vậy. Ta cho con một sự lựa chọn, một là thiên đàng, hai là địa ngục, con chọn đi. Và Chúa cho ông đi xuống địa ngục và lên thiên đàng. Một trong 15 bác sĩ giỏi nhất châu Âu thời đó quỳ gối xuống khóc như một đứa trẻ con, rằng tôi thực sự cảm Chúa. Nên anh chị em ơi, cách đây khoảng độ 3 tuần về trước, chúng tôi có nhóm một buổi nhóm tại Vinh Khai. Có một người chị em đúng trong tình trạng như vậy, 3 tiếng liền đồng hồ. Ở đây ai nhóm buổi nhóm đấy nhỉ? Ở đây có mấy người biết. Nằm yên tại chỗ ấy, tôi chưa hề động tay, động chân gì cả. Lúc sau, người đó là người mới tin Chúa nha anh chị em nhé, mà cũng đang bắt bớ Chúa, tin rồi xong bỏ, xong quay lại là đã làm một chút. Và Chúa đánh gục bắt phục ngay. Và khi viết cho tôi một cái tâm thư cũng dài, và tôi nói với người chị em phải tả lại những gì mà em ở trong tình trạng đó. Và người chị em đã nói là em gặp Chúa cách thăm. Và đúng tất cả những lời mà người ta làm chứng ở trong tình trạng xuất thần của Maria Esther và Evangelos, đó là Chúa cho lên thiên đàng. Và Chúa cho xem ở đó có những cái gì thì đúng quả thật như vậy, người chị em được cất lên thiên đàng. Và cho xem ở trên đó có gì, và ở dưới này có cái gì. Nếu anh chị em muốn biết ở trên đó có cái gì thì gặp riêng nhé. Chồng người chị em đó là một công an, là một người cũng gọi là một người công an cao cấp. Người chị em đó có ghi lại tất cả những cái hành trình mình gặp Chúa trong vòng 3 tiếng đồng hồ. 3 tiếng chứ không phải là 30 phút nha anh chị em nhé. Và tôi cứ tưởng sao lại ngất ra đây là gì nhỉ? Khanh ra kia, tôi bảo Khanh ra ngoài kia, tôi chưa biết là ở trong tình trạng đó. Nhưng sau khi hỏi vợ tôi, hỏi thầy Đạt, hỏi tôi, thì tôi nói rằng những cái điều này tôi đã biết, nhưng mà tôi chưa đủ trải qua điều đó. Hey anh chị em yêu dấu của tôi tin Đức Chúa Trời đang làm một điều đó rất mạnh trên đất nước của chúng ta, nên đặc biệt là trên đất nước. Xin lỗi nếu mà chỉ giảng Tin Lành suông, chỉ có những buổi nhóm suông như thế này ấy, thì đến bao giờ mới cứu được hơn 90 triệu người. Như tôi đã nói từ tuần trước ấy, rất nhiều tôn giáo ngày nay, thậm chí kể là Phật giáo, bây giờ họ có những cái hệ phái trong Phật giáo, ma quỷ nó cho cả quyền năng. Có những buổi nhóm mà đầu người ta bốc khói lên, lửa cháy bùng bùng, có đáng tin hơn đạo Chúa. Nếu như đạo Chúa chỉ có những lời hay ý đẹp, xin lỗi đầy người không tin Chúa giảng hay hơn tôi, đi vào lòng người, đúng không anh chị em? Giảng những bài về đạo đức rất đi vào lòng người.
làm gì để cho người ta khen mình, làm thế nào để ra ngoài đường người ta chú tâm vào mình, làm sao để có một lối sống đạo đức đầy người giảng hay như tôi. Nhưng thiếu một cái đó không bao giờ có, đó là quyền năng của Đức Chúa. Amen anh chị em. Bởi vậy với anh chị em yêu dấu của tôi, đây là cơ hội, cũng đây là một cái, tôi có thể nói đây là một cái khoảng thời gian rất là đặc biệt Chúa thăm viếng đất nước của chúng ta. Kinh Thánh chép là ai có tai hãy nghe Đức Thánh Linh phán cùng một. Thảo công vụ các sứ đồ ấy, dân số trên thế giới khoảng hơn 300 triệu người, khoảng hơn 300 triệu người, mà trong một buổi giảng của Phi-e-rơ ấy, anh chị biết bao nhiêu người tin Chúa không? 3.000 người tin Chúa, chưa kể đàn bà và trẻ em. Không có loa, không có đài, không có âm thanh hoành tráng như vừa rồi, nhưng mà 3.000 người tin Chúa, chưa kể đàn bà và trẻ em. Anh chị em hiểu, nếu mà tính cả phụ nữ và trẻ em thì khoảng tầm 20.000. Một bài giảng chỉ nói rất đơn giản về sự chết, sự sống lại, sự phục sinh của Chúa Giêsu Christ. Và trong cái giảng thì rất nhiều người được chữa lành. Và Phi-e-rơ là một con người vĩ đại của Đức Trời, chứ ông chỉ là một ngư phủ đánh cá mà thôi. Ngày hôm nay tôi cũng sẽ chia sẻ với con người này câu chuyện của con người này. Hãy cùng tôi mà trong Luca chương 5, tôi sẽ chia sẻ về mẻ lưới. Hallelujah. Anh chị em ở đây đã từng đi đánh cá chưa? Ai đã từng đi đánh cá giơ tay? Có 2 người, 3 người. Thường thì khi bắt hổ cũng đi rồi đấy. Lên trên núi, xuống biển đều đi rồi. Hãy cùng tôi mở trong Luca chương 5. Hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn ở trên Hà Nội ấy, có cơ hội đâu để có cơ hội được nghe lời Chúa, mang sự khích lệ gì đó, sao đúng không? Ở trên kia thì ít khi, có lẽ rằng ít khi tôi được mở đến tôi hữu lắm, bởi vì ở đấy nhiều người giảng hay hơn tôi, nên là ít khi mình được đến. Anh chị em ở đây thì anh chị em có thể đến bất kỳ lúc nào được, nhưng ở đây gặp những tướng rồi. Luca chương 5, tôi xin đọc cho anh chị em để theo dõi. Hôm nay tôi sẽ giảng thật nhanh để có thời gian cầu nguyện cho anh chị em. Tôi vẫn nhớ cái người quấy bẩn ở sau lưng, không phải cầu nguyện chữa lành nhé, không phải kiểm tra đâu. Nhưng mà khi tôi thờ phượng của anh chị em, Chúa nhắc nhở tôi cầu nguyện cho người, thế nên một mình nữa. Anh chị em hãy nhớ được đó nhé, mình đã quên điều đó, không phải kiểm tra đâu. Mình có thì mình được biết mà. Tôi xin phép đọc cùng anh chị em Luca chương 5. Một lần kia, khi Đức Chúa Giêsu đứng trên bờ hồ Genesaret, có người thì nói là biển, có người thì nói là hồ, không sao cả. Dân chúng chen lấn chung quanh Ngài để nghe lời Đức Chúa Trời. Ngài thấy 2 chiếc thuyền đậu gần bờ, những người đánh cá đã ra khỏi thuyền và đang giật lưới. Ngài lên một trong 2 chiếc thuyền, đó là chiếc của Simon hay là Phi-e-rơ, và bảo ông trèo ra khỏi bờ một chút, rồi Ngài ngồi lên chiếc thuyền giảng cho dân chúng. Khi giảng xong, Ngài bảo Simon hãy trèo ra ngoài nước sâu, thả lưới để đánh cá. Simon thưa thầy, chúng con đã làm việc suốt đêm mà không bắt được gì cả, nhưng vâng lời thầy, con sẽ thả lưới. Họ thả lưới xuống và bắt được nhiều cá đến nỗi đứt cả lưới. Họ ra hiệu gọi các bạn ở trong thuyền khác đến giúp. Các bạn ấy đến chở đầy cả 2 thuyền đến nỗi gần chìm. Thấy vậy, Simon Phi-e-rơ quỳ xuống ngang đầu gối Đức Chúa Giêsu và thưa: lạy Chúa, xin lìa khỏi con, vì con là người có tội. Vì Simon và tất cả những người ở đó với ông đã kinh ngạc về mẻ lưới vừa rồi. Cả Giăng-cơ và Giăng con Zê-bê-đê, bạn của Simon cũng vậy. Đức Chúa Giêsu phán với Simon: đừng sợ, kể từ nay con sẽ trở nên tay đánh lưới người. Họ đem thuyền vào bờ, bỏ mọi sự mà theo Ngài. Amen. Chúng ta cứ hình dung nhá, hãy hình dung câu chuyện như thế này. Hãy hình dung chúng ta như một con thuyền như vậy. Bỗng một ngày, ở trong một cái đám đông như vậy,
Thuyền thì chúng ta hình dung chúng ta là thuyền nhé. Có một ngày Chúa Giêsu lên trên thuyền của chúng ta. Có một ngày Chúa Giêsu đi lên trên thuyền của chúng ta, lựa chọn cái con thuyền của chúng ta để Ngài gì? Ngài lên đó. Tôi tin mỗi anh chị em chúng ta ở đây đều là những người tin Chúa rồi, đúng không? Tất cả chúng ta đều tin Chúa rồi. Mà Ngài có một ngày Ngài lựa chọn chúng ta để lên chiếc thuyền của chúng ta. Trong những bối cảnh của đoạn Kinh Thánh này, Ngài bước lên chiếc thuyền của Phêrô, rất nhiều thuyền ở trong đó chứ phải 2 cái nhá, nhưng có 2 cái gần nhau. Và Ngài lựa chọn chiếc thuyền của ai? Của Phêrô. Trước đó Ngài đã biết Phêrô rồi. Ngài lựa chọn chiếc thuyền của Phêrô. Và Ngài nói này, hãy trèo ra ngoài một chút thôi, cách bờ để ta có thể có cơ hội giảng tin lành. Nghe này, trong tất cả chúng ta ở đây tin Chúa, tôi và anh chị em, khi tin Chúa một thời gian, chúng ta đều làm chứng cho những người khác về Chúa. Mọi người có tin không? Dù ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào, chúng ta đều làm chứng về Chúa cho bất kỳ một ai, dù ít hay nhiều. Thì bạn và tôi cũng đã từng làm chứng, đúng không? Đã từng là, ồ, Chúa tuyệt vời lắm, hình như hôm qua Chúa nhậm lời cho mình điều này điều kia. Chúa ban phước cho mình nhé. Chúa chúc phước cho mình tiền để đóng tiền học này. Chúa chúc phước cho mình tự nhiên này, đang đi đường này, hết xăng lại có xăng này. Tôi nghe những người làm chứng có được xăng này, được cho tiền này, được chữa lành này, rất là nhiều. Nhưng mà nghe làm chứng là hôm qua mình ở một chỗ đông, Chúa mở miệng mình ra để làm chứng cho người khác thì rất là ít. Hôm qua Chúa lại khiến tay của mình cầu nguyện cho người khác chữa lành thì ít quá. Nhưng mà làm chứng là hôm qua Chúa ban phước cho mình điều này điều kia thì lại thì nhiều hơn. Nhưng mà trong cái câu chuyện này thì Chúa Giêsu dùng cái chiếc thuyền của Phêrô để làm gì anh chị em? Để gì? Để giảng tin lành. Amen. Ngài dùng chiếc thuyền của Phêrô để giảng tin lành. Ngài lựa chọn, rõ ràng là Ngài lựa chọn chiếc thuyền của Phêrô để giảng tin lành. Sau khi Ngài giảng xong, chiếc thuyền đó là chiếc thuyền có lẽ rằng nghĩ rằng là chỉ đánh cá, thỉnh thoảng đi dạo một chút. Phêrô có thể chở mẹ vợ, chở vợ hay là chở ai thỉnh thoảng đi dạo một chút buổi chiều, hay là thôi thì đi chơi cũng được. Nhưng mà cái chiếc thuyền này không nghĩ rằng có một ngày Chúa Giêsu lại lên tính chính cái thuyền của mình và ở đó không phải là chơi mà giảng tin lành. Cái thuyền này bình thường ta chở cá, đánh cá, đi dạo, nhưng mà hôm nay được sử dụng một việc rất là đặc biệt. Hôm nay được sử dụng và chở một con người cực kỳ đặc biệt, đó là gì? Chúa Giêsu. Anh chị em hãy hình dung nhá, chúng ta như một chiếc thuyền vậy, đang bên trong chúng ta này đang có một con người cực kỳ đặc biệt, hiện hữu, đó là Chúa Giêsu. Amen anh chị em. Hãy nhìn người bên cạnh nào, và hãy nói là tôi nhìn thấy Chúa Giêsu trong bạn. Thật mà, anh chị em cũng tin là Chúa Giêsu đang sống như chúng ta sao? Amen. Tất cả chúng ta đây đều nói là Chúa ơi, con mở lòng con để gì? Mời Chúa vào. Khi đã mời Chúa vào thì đừng có hút thuốc nhá, đừng có uống rượu nhá. Tuần trước tôi đã giảng bài giảng nói về Samson, là người được chọn, Larise, là người được biệt riêng ra cho Đức Chúa Trời. Và Chúa đã nói với mẹ và bố của Samson rằng khi mà ngươi mang thai thì có những điều mà ngươi không được sợ tới, đó là những đồ uống có cồn và ăn những thức ăn mà ô uế, và dường như phải dạy con của ngươi điều đó. Và cha mẹ của Samson đã dạy Samson từ bé, nhưng mà khi đến lớn ấy, thì ông lại đi ngược lại. Ông uống rượu và ăn thức ăn ô uế, đó là mật ong ở trong xác chết của con vật. Điều đó là không được, nhưng mà Samson đã làm. Giống như chúng ta ăn đồ cúng vậy. Chẳng ở đây không ai biết đâu, mỗi mình thôi ăn cái. Chúa nói, lời Chúa có nói rằng thức ăn mà chúng ta cầu nguyện xin Chúa thánh hóa là được mà. Xin lỗi nhé, đang gọi là người biệt riêng ra ấy thì không chạm đến đồ ô uế. Nếu như bạn và tôi muốn ở trong một cảnh giới sự giàu, ở trong sự hiện diện và mối quan hệ mật thiết với Chúa, thì những đồ ăn đó, đồ uống đó và hút thuốc đó phải gì? Tránh xa. Hãy nói với người bên cạnh rằng hãy tránh xa đi. Tôi ước ao mà tôi được giảng điều này với thanh niên.
Nhiều người thanh niên nói rằng dưới khi trẻ tuổi ăn chơi cho thoải mái đi, sau khi nào đến chồng lấy vợ tính sau. Xin lỗi anh chị em nhé, sợ nhất đến khi thoải mái quá rồi thì không quay được lại. Giờ đây tôi cầu nguyện, tôi ăn năn với Chúa ơi, giá mà con biết được cái đoạn này sớm để con còn kiêng kỵ cho chính cái đời sống của con, để con thực sự tôi và anh chị em chúng ta đều là những người được lựa chọn để biệt riêng ra cho Chúa. Thật đó, thời đó là thời các quan xét thì Chúa lựa chọn một vài người để làm quan xét, nhưng thời nay này thì Chúa lựa chọn chúng ta để làm biệt riêng ra thánh cho Chúa Trời. Amen anh chị em. Thì bởi vậy hãy kiêng cữ. Quay lại cái câu chuyện mà tôi vừa nói, Chúa Giêsu lựa chọn Phêrô, cái thuyền đó, nhưng ngày hôm nay Chúa lựa chọn chúng ta là chiếc thuyền để Ngài ở trên đó để giảng tin lành. Hallelujah. Một chiếc thuyền mà gì chúng ta nghĩ rằng đời sống tôi vẫn vậy, thỉnh thoảng đôi khi yếu đuối thì vẫn phạm tội, thỉnh thoảng thì Chúa ban phước thì vẫn làm chứng, nhưng mà bạn không thể biết được rằng bạn là một trong những chiếc thuyền đặc biệt mà Chúa Giêsu lựa chọn trong hơn 90 triệu con người tại Việt Nam. Đừng nghĩ rằng mình nhỏ bé, đừng nghĩ rằng mình ít học. Chắc ở đây không ai ít học hơn Phêrô. Ông chỉ là một ngư phủ bình thường, một người mà 24/24 chỉ biết chài vào lưới. Bởi trong câu chuyện này Phêrô nói với Chúa như thế này: lạy Chúa, chúng con đã làm việc gì cả đêm mà không bắt được con nào. Nghĩa là cả đêm rồi thì ngày hôm sau phải ngủ gì? Ngủ bù, chứ không phải ngày hôm sau là làm tiếp. Lạy Chúa, chúng con đã làm việc cả đêm rồi mà chẳng bắt được con nào cả. Một ngư phủ bình thường, một con người chất phác như vậy mà Chúa vẫn đến để dùng. Chắc anh chị em ở đây là hơn Phêrô rồi, được học. Ở đây ai đang học đại học giơ tay. Học xong đại học rồi giơ tay. Được học đã là giơ tay rồi. Phêrô từ bé, cái việc học của ông duy nhất là gì? Ra xa hơn tí nữa để bắt cá, làm sao đo độ nước, biết được gì độ gió, bán cá ở đâu, bán cá cho ai, đúng không? Lưới thì như thế nào, lưới câu thì ra làm sao. Từ bé đến lớn ông chỉ biết điều đó mà thôi. Sau khi Chúa Giêsu rời khỏi thì ông cũng vẫn đi đánh cá với mọi người, đúng không? Nào chúng ta đi đánh cá, ông chỉ biết muốn đánh cá và đánh cá thôi. Nhưng Chúa lại lựa chọn ông, cũng như Chúa đã lựa chọn anh chị em. Và Chúa lựa chọn như thế này trong câu 3 này. Hãy nhìn vào câu 3 nhé. Hãy nhìn vào câu 3 cùng tôi. Ngài lên một trong hai chiếc thuyền đó là chiếc thuyền của Phêrô và bảo ông hãy trèo ra khỏi bờ một chút. Rồi Ngài ngồi trên thuyền mà giảng dạy cho dân chúng. Tiếp đến nhá, hãy cùng tôi nhìn vào đoạn này tiếp này. Từ câu 4 này, khi giảng xong, Ngài bảo Simon hãy trèo ra ngoài nước sâu. Hai lần Chúa Giêsu bảo. Có lẽ rằng anh chị em ở đây đã có một lần rồi Chúa bảo chúng ta trèo rồi, nhưng mà buổi chiều ngày hôm nay Chúa có thể nói với anh chị em thêm một lần nữa, hãy trèo thêm một lần nữa. Nhưng lần này ấy, không phải trèo bình thường mà trèo ra ngoài gì? Nước sâu hơn. Có lẽ đôi khi các bạn ở Hà Nội, hội thánh ở Hà Nội, ở thánh ở Tô Hữu, thỉnh thoảng đi xung quanh Tô Hữu hay là các trường đại học, nhưng mà Chúa ngày hôm nay nói là hãy trèo ra sâu hơn tí nữa về Nam Định. Năm sau hay là tháng sau hay là tuần sau trèo ra xa hơn nữa, lên Điện Biên đi. Amen, có amen không? Amen. Hãy nói với người bên cạnh này, trèo ra sâu hơn đi. Nhưng mà Chúa ơi, con làm sao đi được? Con là người đánh cá thì làm sao mà đi được? Và thậm chí Chúa biết được con là người đánh cá, con biết rõ rằng gì? Chúa nhìn thế này, con chuyên nghiệp, con rất là chuyên nghiệp. Cả đêm không bắt được con nào, nhưng không phải mình con mà Chúa nhìn xung quanh này thì chẳng ai bắt được con nào cả. Nhưng mà Chúa nói này, hãy thêm một lần nữa xem. Và trước đó ấy, thực ra là Phêrô đã biết rồi. Bởi vì trước đó thì trong một chương thôi ấy, Chúa chữa lành bà ra cho Phêrô, mẹ vợ, đúng không? Phải là mẹ vợ. Chúa vào nhà thì thấy mẹ vợ của Phêrô từ xa, bà bị ốm. Nhưng cách chữa lành của Chúa Giêsu khác với người khác. Anh chị biết Chúa chữa lành như thế nào? Ngài nghiêng mình về, không phải cầu nguyện ầm ầm ma quỷ giặc ta nghiến răng cầm cập, không, Chúa nghiêng mình.
Tôi đọc đoạn đấy cho anh chị em nghe. Đức Chúa Giêsu câu 38 phần chương số 4 này. Đức Chúa Giêsu rời khỏi nhà hội vào nhà Simon. Bà gia của Simon đang súc vào. Người ta xin Ngài chữa bệnh cho bà. Ngài đến nghiêng mình về phía bà và của cơn sốt lìa khỏi bà. Anh chị em thấy đó là sự sống. Và chính vì điều này Simon Peter tin rằng Ngài sẽ làm điều gì đó trên chiếc thuyền. Hãy nghe nhé. Anh chị em phải tin rằng lần này khác với lần trước, là khi chúng ta thêm một lần nữa bước xa hơn thì chắc chắn rồi Chúa sẽ làm điều gì đó. Khi mà tầm nhìn ra từ nhà xuống bếp thì xin lỗi anh chị em, chẳng bao giờ thấy được dấu kỳ phép lạ. Amen. Amen. Nhưng mà hãy bước ra đi, anh chị em trở thành ngôi sao hết. Lên Điện Biên giảng, anh chị em trở thành ngôi sao hết. Nếu mà anh chị em đăng ký về Nam Định, tôi cho anh chị em đăng ký thoải mái thành ngôi sao hết. Chỉ sợ đến được 2 hôm lại thì mệt thôi. Thật đó, tôi đã từng chứng kiến, ngay cả chính tôi khi tôi đi sang Lào, người ta săn đón chúng tôi từ 6 giờ chiều đến 7 giờ kém 15. Người ta đẩy tôi lên giảng. Đã chuẩn bị gì đâu, tôi chưa chuẩn bị gì cả. Bù phát bảo tí giảng nhé, tôi giảng cái gì bây giờ. Thực ra này lúc nào có vài chục cái câu kinh thánh ở trong người rồi, với một vài giảng tụng rồi, biết là như vậy rồi, nhưng bây giờ giảng cái gì? Họ đẩy tôi vào. Anh chỉ biết giảng bằng tiếng Việt, không có người khác phiên dịch bằng tiếng Lào, gần 500 người, mình cũng run chứ. Mà tôi biết thẩm quyền, tại vì tôi dạy với thẩm quyền mà. Tôi biết Chúa Giêsu đã vào con thuyền của tôi. Và tôi cầu nguyện với Chúa, con sẽ giảng với thẩm quyền. Và tôi không biết ông phiên dịch ông có dạy dịch sai không, nhưng mà cứ nói lướt thẳng, chả hiểu cái gì cả. Ở dưới nước gật đầu, chắc hiểu rồi đấy, gật đầu hiểu rồi đấy. Kiểu gì có amen mà hallelujah. Mà cầu nguyện anh chị em ạ, Chúa này. Thì chúng tôi đi được khoảng một thời gian 2 ngày sau, chúng tôi về ở giữa đường nghỉ giờ nào 10 giờ đêm, mệt rã rời rồi. Anh chị biết họ thì họ ngồi dưới chân của tôi một sư Duy với 2 người nữa tại Đà Lạt, một sư Hùng. Tôi mệt, rã rời chân tay bây giờ, nghĩa là lưng chưa đặt xuống giường thì đã ngủ rồi, thậm chí là gáy nếu như mà ngáy. Họ ngồi khoảng 30 người dưới chân mình, 11 giờ tôi lại ngồi làm gì, cách mình ngủ à? May mắt ra tí 11 rưỡi vẫn thế. Thế là có một ông đập chân, một sư dậy làm gì? Dậy cầu nguyện cho chúng tôi đi làm gì nữa? Chúng tôi đang chờ để cầu nguyện đây. Tấm lòng trong khác anh chị em ạ. Tôi chẳng biết mình nói cái gì bây giờ, chỉ nói đơn giản về Thánh Linh. Họ có nghe về Thánh Linh, nhưng họ chưa được nghe về tiếng mới. Họ có nghe về Thánh Linh, nhưng mà họ chưa được nghe về quyền năng của Ngài. Tôi giảng về công việc các sứ đồ chương 2 trong vòng 5 phút, chưa cầu nguyện cho họ. 2-3 người bắt vẫn đứng dậy cầu nguyện trong tiếng mới luôn, không phải đợi tay. Anh chị em ơi, nếu không ra đi xa, chẳng bao giờ thấy được quyền năng. Amen anh chị em. Ở bên Malaysia, chỗ Johor Bahru, cách biên giới Singapore khoảng độ 5 cây số, tôi đến chia sẻ cho hội thánh Baptist không hề nói tiếng mới. Tôi xin phép phụ tá của mục sư, tôi không kể mục sư đấy ở đây, một hội thánh lớn, và tôi xin phép được giảng với Thánh Linh. Lúc đó tôi chưa phải mục sư, năm 2012-2013, và hai vợ chồng đó 4 người với 2 người nhìn nhau, hôm nay thì đâu chơi rơi xuống, bây giờ xin giảng với Thánh Linh. Mục sư Dũng thì giảng một vấn đề khác, và họ bàn với nhau. Tôi bảo là yên tâm, tôi sẽ không cầu nguyện trong tiếng mới, tôi chỉ giảng với Thánh Linh có được không? Và họ đồng ý, nhưng mà giảng 15 phút nhé, không được cầu nguyện tiếng lại nhé, không được đặt tay nhé. Được, tôi cũng đặt tay, không được tiếng lại. Tôi cũng giảng về công vụ các sứ đồ chương 2 câu 17, giảng trong vòng 7 phút. Anh chị biết điều gì nào? 3 cái người huế hàng đầu nhé. Tôi đọc trong Kinh Thánh cái câu đó là thình lình có tiếng gió thổi vào áo. Tôi thích cái từ thình lình. Thình lình 3 người đứng dậy, lưỡi họ thè ra, họ lưỡi họ, tôi nhìn tận mắt chết cái lưỡi họ nhảy ở trong
sách ấy trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Đến khi tôi đặt tay tôi bảo trở lại trạng thái bình thường, họ quay lại trạng thái bình thường. Và một trong 3 người đó là người nhà của thầy Nguyễn Sơn bây giờ ở trong nhóm ở trên cụm đi tech. Sau này tôi biết là họ Hàng. Anh nói với tôi như này: thầy ơi, nó như thế này này, em không thể miêu tả được, ở trên đấy nó đẹp, em không thể miêu tả được em cá nhân em với Chúa như thế nào. Và quỳ gối khóc gần 3 tiếng đồng hồ, dỗ khóc như đứa trẻ con, dỗ không nín lại được. Anh chị em hiểu như vậy thì người ta có dâng mình cho Chúa không? 1 tháng sau anh đó rời Malaysia để về hầu với Chúa. Khi người ta đã gặp Chúa cách cá nhân thì chẳng có điều gì trên đất này là giá trị hơn Chúa và hơn chính mỗi chúng ta. Amen anh chị em. Không có gì giá trị. Nên tại sao tôi biết được Phaolô khi ông gặp Chúa hay là gì Phi-e-rơ, nói với anh chị em nhé, tôi biết được bí mật Phi-e-rơ không phải là một người nghèo. Ở đây ai đã có tàu chưa giơ tay? Ai có một chiếc cano nhỏ giơ tay? Ở đây ai có không? Có. Du thuyền. Thời của Phi-e-rơ đấy. Cảm ơn anh Hà nhé. Chiếc tàu đánh cá của Phi-e-rơ nó giống như du thuyền rồi. Ngày nay người ta muốn mua một chiếc tàu để đánh cá chuyên nghiệp rơi vào khoảng 5 đến 7 tỷ. Chuyên nghiệp nhé. Và tàu của Phi-e-rơ là một trong những tàu gì? Chuyên nghiệp thời đó. Và sẵn sàng Phi-e-rơ gì? Bỏ thuyền, bỏ lưới mà gì? Nếu như anh chị em không bước ra xa hơn để đánh mẻ lưới kỳ diệu thì xin lỗi, thì không bao giờ có thể bỏ được thuyền, được lưới đâu. Thật đó. Tầm nhìn xa từ nhà cho đến cầu đồng hồ ở Nam Định kia thì không bao giờ bỏ thuyền, bỏ lưới được. Tôi khẳng định với anh chị em như vậy. Bởi vì Chúa đã nói này biết không? Còn anh ra thêm một lần nữa để đánh cá. Nhưng mà thầy ơi, theo cách hiểu của Phi-e-rơ này, thầy ơi, làm gì có đánh cá cả đêm rồi, nhưng vâng lời thầy con sẽ thêm một lần nữa. Hãy nói với người bên cạnh rằng vâng lời Chúa Giêsu, hãy ra xa thêm một lần nữa. Ở đây ai muốn ra xa giơ tay, chụp màn hình, chụp để cho người ta đăng ký luôn, bắt đặt tay luôn, chụp luôn. Tuần sau chúng tôi có chuyến đi của thanh thiếu niên lên Điện Biên, Lai Châu, Sơn La. Ai muốn đăng ký đi cùng? Thắc mắc. Tôi cho thanh thiếu niên để cho một thành đi. Con trai tôi cũng đi, đang học cấp 2, cấp 3, đi hết. Đi để trải nghiệm, đi để biết được đời sống hiện tại, đi để xem rằng Chúa Giêsu ở Hà Nội có khác Chúa Giêsu ở trên Điện Biên không? Giống nhau cả anh chị em. Hay là chẳng Chúa Giêsu ở trên Hà Nội nó khác Chúa Giêsu ở Nam Định. Chúa Giêsu ở Hà Nội thịnh vượng hơn, quyền năng hơn. Ở Nam Định Chúa Giêsu kiểu khác, nhanh nhái công giáo. Giống nhau hết anh chị. Chỉ có điều là chúng ta chưa bước ra khỏi thuyền xa hơn thêm một lần. Này Chúa, có lẽ xa hơn của con, có lẽ con sẽ phải dậy sớm hơn để cầu nguyện. Cái đi xa hơn của con có lẽ là con phải đọc Kinh Thánh nhiều hơn. Đi xa hơn của con có lẽ rằng con phải đến hội thánh vào ngày Chủ nhật sớm hơn để phục vụ cho hội thánh này. Đó là cách để chúng ta đi xa hơn. Amen anh chị em. Xa hơn có lẽ rằng con phải móc hầu bao của con dày hơn một chút để cắt đi cái sự tham lam của con suốt ngày ăn gì, uống gì và mặc gì. Sáng nay một sư mới đi hướng giảng trên Phú Thượng mà dựng một bài chia sẻ rất hay. Đã lâu lắm mà tôi chưa được nghe bài giảng hay như vậy. Nghe xong mình cảm thấy mình có đầy thứ để mà trở nên gì. Bài giảng tiêu đề là gì nhớ? Tôi nhớ, tôi sẽ xong rồi. Vừa nghe sáng lên bây giờ đã thì tự do thật. Ông mình có đầy thứ mà Chúa chưa được tự do. Hãy đi ra thì sẽ được tự do. Ở đây ai thích tự do là rất hay. Không có gì quý hơn độc lập gì tự do. Thế mà đầy thứ cũng được tự do. Đi ra một tí rồi, bây giờ mình mới đi ra thì ai trong nhà, ai trông chó của mình. Ở đây là không có, đây không sao. Ai nói sống ở đây. Thế mà tôi mới đi truyền giảng, ai trông chó của tôi, ai trông nhà cho tôi, ai xây nhà cho tôi, đất tôi mua kia ai bán hộ tôi. Anh chị
chị em ơi, chúng ta có đầy những lý do để chúng ta không vươn ra được. Tôi chưa học xong trường Kinh Thánh năm 2, chẳng có tiền đi. Xin lỗi, chúng ta đang muốn đi thì đi đâu cũng được, chỉ sợ chúng ta không đi mà thôi. Amen. Amen. Hãy ra xa hơn để bắt cá. Cái chi tiết này rất hay. Cái loại cá mà Phêrô bắt là cá rô phi. Cá rô phi. Mà anh chị em ơi, chưa bao giờ họ tưởng tượng ra một mẻ mới kỳ diệu đến như vậy. Thậm chí họ gọi đến những người bạn ở thuyền khác ra là: nào các bạn ơi, rất nhiều cá, đến nói gì đứt, gần đứt lưới. Thuyền gần gì? Chim. Anh chị em thấy không? Nghĩa là được sức giàu đến nói gì? Nghĩa là được sức giàu đến nói chưa bao giờ tưởng tượng rồi. Đến nói là sức giàu gần chim. Khi Chúa Giêsu bước vào con thuyền của anh chị em đã từng đi ra một lần rồi. Nhưng câu cái đầu tiên ấy, đoạn đầu tiên là Chúa Giêsu nói Phêrô hãy ra xa hơn một chút. Nhưng mà lần thứ hai Chúa nói Phêrô cho một cách khác: này con, như kiểu Chúa nói con có tin ta, con có tin ta, nhưng mà tin ta hãy trèo sang một tí nữa. Phêrô cũng nhìn Chúa chứ, không biết có làm không được. Chúa đóng thợ mộc, bây giờ Chúa bây giờ loại gỗ gì hay là đinh loại gì thì Chúa biết, chứ bây giờ Chúa lại nói là ra xa để đánh cá, con không tin rồi. Anh chị em bây giờ hỏi một cái ông ở trên rừng hỏi đang đánh cá ở câu như nào, anh em chị em hỏi đâu? Chúa Giêsu nói rằng là người thợ mộc đúng không? Anh chị em có thể hỏi Chúa rằng cái loại đinh này đinh bao nhiêu, mét dài bao nhiêu, chiều cao bao nhiêu, đúng không anh chị em? Búa này thì đã được đóng được cái gì thì Chúa Giêsu sẵn sàng có thể trả lời được. Nhiều Phêrô đứng mình khi Chúa Giêsu này ra kia xa hơn nữa. Chúng con nói rằng con khen cha Chúa ơi, nhờ ơn